chúng ta tiếp tục thiết kế tiếp theo rồi mình sẽ vừa sketch, chọn mặt auto plane, cycle, dimension, line, dimension là 12, năm, bao vô tim. Adjust 22. Sketch, cycle, line, dimension, ba mươi, mười ba, chim, Adjust 64. Sketch, line, cycle, dimension, tám, dimension là 6, tiếp tục cắt chỗ Adjust 2 mét. Sketch là 65. Sân gỗ. Sketch, sample, dimension, năm, 12, adjust cắt 52. Còn đi sao
màu 4, màu 4, Finalizing, Centralize, Dimension, delete dimension 9, kích thước là 9, ok. Chọn 2 điểm, ok. Document, chọn hình random, ok. Sketch, Centralize, Cycle, Dimension 5, và là 32, 61, ok. Để trục cắt, để trục cắt, năm, cắt vô là 5, ok. Sketch, Centralize, Select, Cycle,
dimension, thứ này lên là 10, ok. Đây là 52, 2 luôn. Add rút cắt, rút cắt là 15, ok. Transfer 1 nhân cho 45, ok. Này là bên sealer được chính của sealer rồi. Sale 14 cylinder, dạ tên chi tiết sau mình sẽ bắt đầu